Sắp rồi. Lần trước tôi có quay video này giới thiệu về một cái máy khoan đá chạy xăng là cái máy này, và có rất nhiều anh em bảo là chạy thử xem nào. Do vậy bây giờ tôi sẽ chạy thử luôn cho anh em xem nhá. Đây là một cái lỗ khoan mà chúng tôi đã khoan hoàn thiện rồi anh em nhé. Cái đá này rất là dai và phải mất khoảng mấy phút thì nó mới khoan được. Cái lỗ mà nó có độ sâu tầm khoảng hơn 20 cm một chút.